Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. To us, OC stands for community because we believe our community thrives when we come together. We thank you for joining us each Tuesday evening on Little Saigon TV, channel 56.10, and on Wednesday morning. This is a bilingual English and Vietnamese program dedicated to educating, empowering, and inspiring our community. Today, we have two guests on our show. That's Ms. ThaiVietPhan, the City Council member of the City of Santa Ana, and TinaDoLee. Tina is the Vietnamese liaison in the community. Julie kính chào quý vị khán giả của Little Saigon TV trong chương trình Kiến thức y khoa, gia đình và xã hội. Julie cảm ơn quý vị đã luôn luôn ủng hộ chương trình mỗi thứ ba lúc 7 giờ trên đài 56.10 và mỗi sáng thứ tư. Chương trình Kiến thức y khoa, gia đình và xã hội là chương trình song ngữ. Julie hy vọng nói về thông tin rất là quan trọng cho quý vị khán giả hôm nay. Hôm nay Julie có thời gian nói chuyện với đó là nghị viên của thành phố Santa Ana, tỷ ThaiVietPhan, và thêm nữa đó là chị TinaDoLee. TinaDoLee là người Vietnamese liaison của thành phố Santa Ana. Welcome, ladies, to the show. Hi, thank you so much, Julie. Thank you, Little Saigon and Little Saigon TV, excuse me, and the audience for giving me the opportunity to speak with you and just to talk more about Santa Ana. My name is ThaiVietPhan. I'm a Santa Ana Council member representing Ward 1, where the majority of Vietnamese residents reside in Santa Ana. Xin kính chào quý vị, tôi là ThaiVietPhan, nghị viên Hội đồng thành phố Santa Ana, người Mỹ gốc Việt đầu tiên ở thành phố. Thái là đại diện cho khu vực 1. Tất nhiên là cái khu vực có nhiều người Việt ở nhiều nhất. Thái rất là cảm ơn khán giả và chị Julie Diệp cho Thái cơ hội để mà nói chuyện với khán giả về mấy cái điều thông tin ở thành phố Santa Ana. Cảm ơn Thái. So thank you so much for coming on to the show. And Tina, welcome to the show. Chào chị Julie. Hi Julie. Thank you for inviting me to Little Saigon TV for this show. As the introduction earlier, Tina is a new Vietnamese community liaison of the city of Santa Ana, and I just started my job not long ago. This is my pleasure to join the show. Thank you, Julie, and thank you, Little Saigon TV, for the invitation. Xin chào quý khán giả của đài Little Saigon TV. Tina là cái người đại diện cho cộng đồng Việt Nam của thành phố Santa Ana. Đây là một cái chức vụ mới và đầu tiên của thành phố. Tina rất là hân hạnh có dịp được giúp đỡ, hỗ trợ cho cộng đồng mình. Và cảm ơn chị Julie cũng như đài Little Saigon TV đã cho Tina có dịp để trò chuyện với quý vị ngày hôm nay. Well, thank you so much for coming on to the show. I know we worked with each other, seen each other so much in the community, and it's the first time I'm able to have you on the show. But more importantly, I want the audience to know who you are and how did you get to the point of being a city councilwoman and the first Vietnamese American city councilwoman of Santa Ana. Thanks. So Santa Ana redistricted a few years ago because Vietnamese residents sued the city for diluting the Asian American vote, and specifically the Vietnamese vote. You know, there are over 25,000 Vietnamese residents in Santa Ana, but we had never had a Vietnamese person represent us on the dais. I grew up in Santa Ana. People still know Santa Ana as where Little Saigon was founded, and so we wanted to make sure that we had representation on the dais. And that means fighting for language resources, fighting for culturally relevant programs, and also fighting for someone who can translate and help, you know, do outreach with the community. Yes. Thái nói thêm về tiếng Việt Nam cho cộng đồng Việt Nam thì Thái lớn lên cũng là người đi vượt biên trong bụng mẹ qua nước Mỹ này sinh ra, rồi lớn lên ở Little Saigon ở Santa Ana, không có nhiều chương trình và không có nhiều chương trình để giúp đỡ mấy người nói tiếng Việt. Và cho dù Little Saigon đã là bắt đầu ở Santa Ana nhưng mà có hơn 25.000 người Việt Nam nhưng mà không có ai đại diện cho cộng đồng mình hết. Cho nên lúc mà Thái làm nghị viên cho nên phải tranh đấu cho coi như là chương trình cho người Việt, biết thông dịch cho người Việt và tranh đấu cho một người giống như chị TinaDoLee để mà giúp đỡ liên lạc với lại làm việc với lại cộng đồng Việt Nam.
Well, Julie rất cảm ơn Thái for mấy công việc là Thái làm trong cộng đồng Việt Nam của mình. Trước nhất, Julie thấy là Thái là người rất là trẻ và có tài với thương cộng đồng Việt Nam, là Julie thấy là hân hạnh được có lần Thái lên show của Julie. Mà đặc biệt nữa là Julie gặp được chị Tina. Làm sao chị Tina được có cái công việc đấy, chị thấy? Thì trong cái budget thì coi như là tranh đấu cho cái job, kiếm người nhân viên nào mà có thể biết viết, biết đọc, biết thông dịch bằng tiếng Việt, và có người có thể có làm việc chung với lại cộng đồng Việt Nam ở thành phố SantaAna mà ở Little Saigon luôn. Rồi cho nên chắc là chị Tina nộp đơn thôi. So Tina, chị nói thêm làm sao, how did you get into this position, and why is it so important for the Vietnamese community for you to be the Vietnamese liaison in the community? Yeah, thank you, Julie, for the questions. I grew up in Vietnam, born and grew up in Vietnam, close to 75, and I went to school there and went to college, worked in Vietnam, and I came to the US in 2007. So when I got here, luckily, because I have the skill, the language skill, and also the knowledge. So I started as the interpreter over the phone, and then from that, I become court certified for the Vietnamese language. Wow, and then, that's amazing. But for me, I always want to serve the community. So when the Register of Voters, they have a position for community program specialist, which is for someone who will translate all the election material from English to Vietnamese, and also doing outreach to the Vietnamese community. So I started with them first in 2019. So I've been doing quite a lot of elections, including the major election in 2020. The job is very interesting, a lot of tight deadlines and pressure. However, I love what I did. But to me, I feel like I want to serve more in the community, and working for the county, there are certain restrictions that I could not do. So when SantaAna opened this position, I said, oh my God, I love it. And so that's how I'm here. It seems like an ideal job for you. Yeah, so I can translate, I can interpret, and I can do outreach. In both Vietnamese and English, of course. Chị Tina nói thêm về tiếng Việt Nam cho cộng đồng bên mình. Yeah, thì Tina là sinh ra lớn lên ở Việt Nam, đi học và đi làm ở bên Việt Nam, và Tina chỉ qua Mỹ từ khoảng năm 2007. Khi mà Tina qua Mỹ thì Tina bắt đầu làm cái công việc một cái người thông dịch viên tiếng Việt qua điện thoại. Và khi làm cái công việc đó, Tina có cơ hội giúp đỡ rất là nhiều quý vị có những cái vấn đề khó khăn về ngôn ngữ. Thì sau khi mà làm cái công việc đó một thời gian thì Tina quyết định là mình phải tiến một bước xa hơn. Thì Tina đã chuẩn bị và thi và lấy được cái chứng chỉ là thông dịch viên hữu thể của tòa án. Và tên của Tina là 150, hình như là bây giờ là 58 người thông dịch viên tiếng Việt của toàn tiểu bang California. Và khi mà Tina làm cái công việc này thì Tina có cơ hội quen biết rất là nhiều người trong cộng đồng, và Tina cảm thấy là cái vấn đề về tiếp cận ngôn ngữ là một cái thiếu sót rất là nhiều của một số cái cơ quan chính quyền ở đây. Cho nên khi mà bên Sở Ghi danh Cử tri họ có mở ra một cái vị trí về một cái người chuyên viên cộng đồng cho cộng đồng Việt Nam, phụ trách về dịch tài liệu bầu cử từ tiếng Anh qua tiếng Việt, cũng như là làm về tiếp cận cộng đồng, thì Tina đã làm cái công việc đó trong hơn 2 năm, gần 3 năm. Thì ở county, ở quận á, thì cái công việc nó khá là nhiều và nó có rất là những cái đòi hỏi khắt khe về thời gian cũng như là những cái thời hạn mình phải làm, và cái cơ hội để mà tiếp cận và làm công việc cho cộng đồng nhiều hơn như ý Tina mong muốn thì nó bị giới hạn. Cho nên đó là lý do vì sao khi mà thành phố SantaAna họ mở cái vị trí này á, Tina rất là vui nộp đơn và may mắn là đã được nhận, và Tina làm cho thành phố SantaAna thì chỉ gần 2 tháng thôi. I'm so happy that you applied for the job and got the job. You know, she seems so qualified and such an ideal candidate for this position. We're so lucky. I'm so happy to see both of you have so much love for the Vietnamese community. More specifically, making sure that everybody in our community can access programs that are available
to our community and making sure that language and the cultural differences don't get in the way. So hopefully, after the commercial break, we definitely can have more opportunities to talk about, more detail about, the work in the city and so many programs and services that you both are doing to advocate and to support our community. Julie cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Hôm nay Julie có một thời gian rất là đặc biệt nói chuyện với nghị viên của thành phố Santa Ana, đó là chị ThaiVietPhan, and với chị TinaDoLee, đó là người Vietnamese liaison của thành phố of Santa Ana. Sau phần quảng cáo, Julie sẽ có thời gian tiếp tục nói thêm về chương trình của thành phố Santa Ana với rất nhiều chương trình đã giúp đỡ cộng đồng Việt Nam của mình. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV.